Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin tổng hợp chăn nuôi cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển, và ngay sau đây sẽ là bản tin chăn nuôi quốc tế. Giá thịt heo thế giới tiếp tục tăng, chủ yếu nhờ giá cao hơn ở châu Âu do nguồn cung tiếp tục bị hạn chế. Trong khi đó, diễn biến dịch AFF trở lên phức tạp hơn khi các ca mắc mới ở nhiều nơi liên tục được báo cáo. Tại Trung Quốc, tình hình dịch bệnh AFF diễn ra phức tạp hơn sau Tết Nguyên đán cho đến nay, đặc biệt tại các tỉnh chăn nuôi chính phía Bắc như Sơn Đông và Bắc Hà, khi hàng triệu người đi du lịch sau khi Trung Quốc nới lỏng các biện pháp kiềm chế Covid. Việc gỡ bỏ chính sách Zero Covid đã giúp nhu cầu được phục hồi, tuy nhiên nguồn cung lớn vì lượng thịt heo giết mổ tăng mạnh đã khiến giá giảm. Cụ thể, giá thịt heo Trung Quốc giảm khá mạnh ở mức 14,4 đến 15,1 tệ trên 1 kg, tương đương 49 đến 51.000 đồng trên 1 kg. Trong khi đó, nguồn cung thịt heo có chiều hướng thắt chặt hơn trong những ngày đầu tháng khi các công ty lớn vẫn chưa mở bán sau kỳ nghỉ lễ, giúp mặt bằng bình quân cả nước vẫn duy trì ổn định ở quanh mức 14,6 tệ trên 1 kg, tương đương 50.000 đồng trên 1 kg. Tại Thái Lan, giá heo hơi tuần qua không ghi nhận nhiều điều chỉnh mới. Mặt bằng giá heo hơi gần như không có nhiều điều chỉnh trong suốt nhiều tuần qua, trong bối cảnh cung cầu tương đối ổn định. Giá bình quân trong nước trong suốt tuần qua vẫn giữ ở mức 86 baht trên 1 kg, tương đương 60.000 đồng trên 1 kg. Tại Lào và Campuchia, giá heo hơi trong tuần qua liên tục đi ngang. Tại Campuchia, mặt bằng giá heo hơi tiếp tục dao động ở mức cao, quanh ngưỡng 8.800 đến 9.000 ZIP trên 1 kg, tương đương 51.000 đến 52.000 đồng trên 1 kg. Khi dịp lễ Tết truyền thống diễn ra, đầu heo hơi liên tục được tăng mạnh. Có diễn biến tương tự, giá heo hơi tại Lào không có nhiều biến động, ở quanh mức 42 đến 46.000 kg trên 1 kg, tương đương 58 đến 60.000 đồng trên 1 kg. Nền kinh tế suy thoái đang gây thiệt hại cho việc tiêu thụ thịt heo toàn cầu. Rabobank vừa tuyên bố báo cáo quý 2 năm 2023 về thịt heo toàn cầu, tập trung vào tiêu thụ khi các ngành công nghiệp thịt heo lên kế hoạch cho tương lai. Sự tăng trưởng kinh tế yếu hơn khi bắt đầu ảnh hưởng đến việc tiêu thụ thịt heo toàn cầu. Rabobank dự báo tác động tiêu thụ chậm có thể sẽ ảnh hưởng cảm nhận trong suốt năm 2023. Mặc dù Rabobank kỳ vọng sự cải thiện nhỏ về chi phí sản xuất trong năm 2023, tuy nhiên các điều kiện tự nhiên về địa phương sẽ thay đổi và quản lý rủi ro sẽ tiếp tục là yếu tố quan trọng để thành công. Dự trữ thức ăn chăn nuôi toàn cầu đang ở mức thấp nhất kỷ lục trong lịch sử và sự sẵn sàng vẫn còn hạn chế. Một vụ thu hoạch đáng thất vọng của Argentina sẽ bù đắp một phần cho mùa đậu kỷ lục của Brazil năm 2023. Dự trữ ngũ cốc và hạt có dầu ít ỏi trên toàn cầu dự kiến sẽ gây thêm biến động cho chi phí thức ăn chăn nuôi vào năm 2023. Bắc Mỹ xuất khẩu thịt heo từ Mỹ và Canada cạnh tranh ở thị trường trọng điểm, nhưng sản xuất thịt heo sẽ chậm do mức tiêu thụ giảm, những tổn thất vẫn gia tăng. Châu Âu, nguồn cung thịt heo của châu Âu dự kiến sẽ khan hiếm trong quý 2, trong khi đó lợi nhuận của nhà chăn nuôi đang phục hồi nhờ giá heo đang tăng cao. Trung Quốc, giá đã suy yếu do nhu cầu giảm và thiệt hại theo sau dịch tả heo châu Phi. Chăn nuôi dự kiến sẽ thắt chặt vào cuối quý 2 và đầu quý 3 năm 2023, dẫn đến giá cao hơn khi nhu cầu bắt đầu phục hồi. Brazil xuất khẩu tiếp tục với tốc độ mạnh mẽ và kỳ vọng giá thức ăn chăn nuôi giảm giúp cải thiện triển vọng lợi nhuận cho các nhà chăn nuôi. Đông Nam Á, dịch tả heo châu Phi vẫn là thách thức đối với khu vực, do đó tốc độ tăng trưởng dự kiến sẽ chậm lại vào năm 2023. Nhật Bản, nhu cầu thịt heo sẽ yếu hơn trong quý 2 và dự kiến nhập khẩu thịt heo từ châu Âu sẽ giảm do giá cao và tồn kho nhiều. Và ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin tổng hợp chăn nuôi trong nước tuần qua. Giá heo hơi trong nước trong tuần tăng giảm không đồng đều. Thị trường heo hơi tại miền Bắc ghi nhận biến động trái chiều, mức tăng giảm từ 1 đến 2.000 đồng. Ghi nhận giá heo hơi ngày 5 tháng 5, giá heo hơi hôm nay tại miền Bắc quanh mức trung bình 53.000 đồng trên 1 kg. Trong khi đó, giá heo hơi tại Vĩnh Phúc và Hưng Yên lần lượt là 52.000 đồng trên 1 kg và 53.000 đồng trên 1 kg sau khi hạ nhẹ 1.000 đồng trên 1 kg. Trái lại, các tỉnh Yên Bái, Lào Cai và Tuyên Quang cùng điều chỉnh tăng lên 1.000 đồng trên 1 kg lên mức 52.000 đồng trên 1 kg.
Thương lái tại Bắc Giang đang giao dịch giá heo hơi với giá cao nhất là 54.000 đồng trên 1 kg, tăng 2.000 đồng trên 1 kg. Giá heo hơi hôm nay tại miền Trung, Tây Nguyên thấp hơn 51.000 đồng trên 1 kg. Theo ghi nhận, giá heo hơi ở khu vực miền Trung và Tây Nguyên tăng giảm không đồng đều từ 1.000 đồng trên 1 kg đến 2.000 đồng trên 1 kg. Và cụ thể, 53.000 đồng trên 1 kg là mức giao dịch heo hơi được ghi nhận tại các tỉnh gồm Thanh Hóa, Đắk Lắk và Bình Thuận sau khi tăng nhẹ 1.000 đồng trên 1 kg. Ở chiều ngược lại, tỉnh Bình Định giảm 2.000 đồng trên 1 kg. Hiện tại, giá heo hơi ở miền Trung và Tây Nguyên trong khoảng 51.000 đồng đến 54.000 đồng trên 1 kg. Ở khu vực phía Nam, giá heo hơi hôm nay biến động trái chiều theo xu hướng chung của thị trường. Theo đó, sau khi tăng nhẹ một giá, heo hơi tại Hồ Chí Minh, Sóc Trăng và Đồng Nai đang được thu mua với mức giá 52.000 đồng trên 1 kg đến 54.000 đồng trên 1 kg. Giá heo hơi tại tỉnh Long An sau khi tăng 2.000 đồng trên 1 kg là 55.000 đồng trên 1 kg, cao nhất khu vực. Trong khi đó, tỉnh Trà Vinh hạ nhẹ 1.000 đồng trên 1 kg xuống còn 52.000 đồng trên 1 kg. Giá heo hơi khu vực miền Nam hôm nay dao động trong khoảng 52.000 đồng đến 55.000 đồng trên 1 kg. Cục trưởng Cục Thú y khẳng định không có chuyện Việt Nam thả cửa cho các sản phẩm thịt gà thải loại vào thị trường. Quy trình nhập khẩu thịt gà và phụ phẩm rất nghiêm ngặt, thời gian đàm phán có thể lên đến 5 năm. Theo phản ánh của các cơ quan truyền thông và người dân, thời gian gần đây, tình trạng vận chuyển buôn bán trái phép gia cầm, sản phẩm gia cầm qua biên giới vào Việt Nam tiếp tục diễn ra khá phổ biến và phức tạp tại các địa phương. Nếu tình trạng này kéo dài, cả doanh nghiệp nội địa và nông dân sẽ rơi vào cảnh càng nuôi càng lỗ, thiếu vốn và có nguy cơ dừng sản xuất. Ngay cả những doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài như CP cũng rất mệt mỏi vì cạnh tranh với hàng nhập khẩu. Để chấm dứt ngay tình trạng vận chuyển, buôn bán trái phép gia cầm, sản phẩm gia cầm qua biên giới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các cơ quan liên quan tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, kiểm soát và đặc biệt tại các cửa khẩu, đường mòn, lối mở tại khu vực biên giới, cảng biển và đường sông, để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp buôn bán, giết mổ, vận chuyển gia cầm, sản phẩm gia cầm trái phép vào Việt Nam. Trường hợp bắt được các lô hàng gia cầm, sản phẩm gia cầm vận chuyển bất hợp pháp thì tiêu hủy ngay và có các biện pháp xử lý nghiêm đối với các tổ chức, cá nhân có hành vi buôn lậu gia cầm và sản phẩm gia cầm qua biên giới. Xuất khẩu nông lâm thủy sản trong 4 tháng đầu năm đã giảm đến 13%. Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, kim ngạch xuất khẩu tháng 4 ước tính đạt 4,5 tỷ USD, giảm 8% so với tháng 4 năm 2023. Trong đó, xuất khẩu các nhóm hàng như nông sản chính đạt 2,3 tỷ USD, tăng 24%, sản phẩm chăn nuôi đạt 41 triệu USD, tăng 47%. Ngược lại, xuất khẩu các mặt hàng lâm sản đạt 1,2 tỷ USD, giảm 30%, thủy sản đạt 800 triệu USD, giảm 29%. Tính chung tháng 4 đầu năm 2023, tổng kim ngạch xuất khẩu hàng nông lâm thủy sản ước tính đạt 15,6 tỷ USD, giảm 13% so với cùng kỳ năm 2022, cán cân thương mại ngành nông nghiệp xuất siêu khoảng 2,5 tỷ USD, giảm 28%. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhận định tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản giảm ở hầu hết thị trường bởi kinh tế toàn cầu năm 2023 dự báo tăng trưởng chậm lại, ảnh hưởng từ xung đột quân sự Nga-Ukraine, lạm phát cao ở một số nước trên thế giới, trong đó có các thị trường nhập khẩu nông sản lớn của Việt Nam như Mỹ, châu Âu, Nhật Bản, Hàn Quốc và giảm nhu cầu tiêu thụ, nhu cầu nhập khẩu. Bên cạnh đó, nhiều nước đẩy mạnh xuất khẩu nông sản và tăng cung trên thị trường, trong khi hàng tồn kho còn nhiều của năm 2022. Một số thị trường tiêu thụ lớn như Mỹ, EU còn lớn khiến nhiều doanh nghiệp vẫn còn chưa ký được đơn xuất khẩu mới. Giá nguyên liệu đầu vào phục vụ thị trường nông lâm thủy sản vẫn còn đang ở mức cao, ảnh hưởng đến việc điều tiết, quản trị sản xuất kinh doanh và tác động đến thu nhập của nông dân, lợi nhuận của doanh nghiệp. Việc gỡ thẻ vàng IUU của EC, Việt Nam có nhiều cải thiện tích cực. Theo Bộ Công Thương, sau hơn 5 năm, Ủy ban châu Âu EC cảnh báo thẻ vàng
ngày 23 tháng 10 năm 2017 đối với hoạt động khai thác thủy sản của Việt Nam. Trải qua 3 lần thanh tra, EC đã khẳng định quá trình tháo gỡ thẻ vàng của Việt Nam đang đi đúng hướng và có sự cải thiện tích cực. Các bộ ban ngành có liên quan và các tỉnh, thành phố ven biển đã triển khai các nhiệm vụ, giải pháp chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định, thực hiện các khuyến nghị của EC, gỡ cảnh cáo thẻ vàng theo chỉ đạo của Thường trực Ban Bí thư, Thủ tướng Chính phủ và Ban chỉ đạo quốc gia về IUU. Song EC vẫn chưa gỡ bỏ thẻ vàng đối với hải sản của Việt Nam là do một số địa phương thiếu sự quyết liệt trong việc thực hiện các khuyến nghị cần thực hiện, xảy ra tình trạng tàu cá xâm phạm ngư trường nước ngoài. Đoàn thanh tra của Ủy ban châu Âu EC dự kiến sẽ đến Việt Nam từ ngày 25 tháng 5 tới để xem xét có gỡ thẻ vàng cho hải sản nước ta hay không. Vì vậy, các ban ngành địa phương có liên quan, nhất là 4 tỉnh bị Thủ tướng Chính phủ tuýt còi, phải quyết liệt thực hiện các nhóm nhiệm vụ, giải pháp đã đề ra, chuẩn bị đầy đủ chi tiết các kế hoạch để làm việc với đoàn thanh tra EC, tập trung quản lý đội tàu khai thác thủy sản, truy xuất nguồn gốc sản phẩm và xử lý vi phạm. Ngày hội việc làm Job Fair năm 2023 của Trường Đại học Nông lâm Huế. Ngày hội việc làm Job Fair của năm 2023 của Trường Đại học Nông lâm Huế sẽ đón chào 37 công ty, doanh nghiệp về tuyển dụng với hơn 2.700 vị trí việc làm, không giới hạn ở tất cả các vị trí việc làm ở tất cả các ngành nghề của trường. Thời gian diễn ra sẽ vào khoảng 7 giờ ngày 6 tháng 5 năm 2023, tức ngày thứ Bảy, tại Trường Đại học Nông lâm Huế. Tuyển dụng chuyên ngành thú y với sự góp mặt của rất nhiều công ty lớn như Công ty Cổ phần Chăn nuôi CP Việt Nam, Công ty Trách nhiệm hữu hạn CJ, Công ty Trách nhiệm hữu hạn Kagi Việt Nam, Công ty Cổ phần Phát triển Chăn nuôi Hòa Phát, Công ty Cổ phần Thú y Xanh Việt Nam. Tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin tổng hợp chăn nuôi cuối tuần của chúng tôi ngày hôm nay. Hẹn gặp lại quý vị ở các chương trình lần sau. Xin chào và hẹn gặp lại!